Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với Quan Kết News. Và đây là số phát sóng Quan Kết News thứ 28. Cùng mình đang lại ít phút để cập nhật một số tin tức mới mẻ của tuần vừa qua nha. Vào ngày 20 tháng 2 vừa qua, Quan Kết Việt Nam đã tiếp tục đồng hành cùng các bạn sinh viên trong khóa luận tốt nghiệp học kỳ 1 năm 2022 của khoa cơ khí chế tạo máy trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh. Với sự đam mê học hỏi cùng với sự hướng dẫn tận tình của thầy cô, các nhóm sinh viên đã thực hiện rất nhiều những đề tài đồ án với mức ứng dụng cao trong cuộc sống. Gần 100 đồ án khác nhau đã được chia thành 12 hội đồng bảo vệ để các bạn có thể trình bày và thể hiện được những điểm nổi bật của sản phẩm và nhận được những sự phản biện đánh giá từ các diễn viên trong hội đồng. Rất nhiều những sinh viên đã ứng dụng những giải pháp phần mềm của Autodesk trong quá trình thiết kế và chế tạo sản phẩm, giúp giải quyết được các nhu cầu cũng như các vấn đề trong quá trình sản xuất của các doanh nghiệp. Đại diện của Quan Kết Việt Nam cũng có mặt và trao đến các nhóm có thành tích tốt nhất những phần thưởng khác nhau. Mong rằng đây cũng sẽ là dấu ấn để các bạn sinh viên tự tin trong công việc sau này. Nếu doanh nghiệp của bạn đang có mong muốn phối hợp với trường trong việc triển khai các ý tưởng hoặc tuyển dụng nhân sự cho các vị trí này, hãy liên hệ với chúng tôi để được kết nối nhé. Tối nay ngày 26 tháng 2 năm 2022, Quan Kết Việt Nam sẽ tổ chức buổi webinar với chủ đề mô phỏng và kiểm soát va chạm trong Power Mill. Power Mill luôn được biết đến là một phần mềm gia công hoàn hảo cho các bề mặt phức tạp nhất trong khuôn mẫu. Hơn thế nữa, khả năng kiểm soát cắt vạm hay cao hơn là kiểm soát va chạm còn rất đáng tin cậy và hỗ trợ cho người lập trình rất nhiều. Hãy cùng tham gia với Quan Kết để nắm rõ và trao đổi thêm về cách mà Power Mill có thể giúp bạn có một đường giao hoàn hảo cả về chất lượng bề mặt và an tâm khi chạy nhé. Link đăng ký tham dự Quan Kết xin đính kèm bên dưới phần mô tả. Tiếp nối buổi webinar với Power Mill thì vào ngày 28 tháng 2 năm 2022, Quan Kết Việt Nam sẽ tổ chức thêm một buổi webinar với chủ đề tạo project khi bắt đầu thiết kế với Inventor Professional. Khi bắt đầu thiết kế sản phẩm của mình với Inventor, người dùng nên tạo một project riêng để có thể quản lý hiệu quả sản phẩm và mặc định Inventor sẽ sử dụng project với tên là Default. Điều này sẽ khiến vị trí lưu file thiết kế sẽ không chính xác mà phụ thuộc vào nơi bạn chọn, dẫn đến trường hợp thiếu file và mất đường dẫn. Trong buổi webinar này, Quan Kết sẽ hướng dẫn các bạn tạo project Inventor một cách chuyên nghiệp để không xảy ra những vấn đề đó nữa. Link đăng ký tham dự Quan Kết sẽ đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Công nghệ Augmented Reality hay còn gọi là AR, thực tế tăng cường là một công nghệ cho phép lồng ghép thông tin ảo vào thế giới thực. AR cho phép các nhà thiết kế và xây dựng xem trước được các thiết kế bằng cách kết hợp dữ liệu thiết kế từ các mô hình khác nhau vào thế giới thực. Bạn có thể phát hiện các vấn đề trước khi bắt đầu xây dựng vật lý. Hơn thế nữa, AR còn được sử dụng để mô phỏng và khắc phục sự cố bằng cách đưa các chuyên gia vào môi trường AR, kết hợp các thông tin kỹ thuật số để đánh giá và đề xuất các phương án xử lý. Với AR, việc giao tiếp trở nên hiệu quả hơn, giúp tiết kiệm thời gian và chi phí, tăng cường độ chính xác khi đưa ra quyết định. AR là công cụ tuyệt vời nhưng vẫn còn một số điểm hạn chế làm quá trình ứng dụng trở nên khó khăn, như phụ thuộc vào tốc độ Internet. Người dùng phải thành thạo công cụ này ở một mức độ nhất định. Chúng ta hãy cùng chào đón những thay đổi ở những thông tin cập nhật của cái số phát sóng tiếp theo nhé. ECG là công cụ có thể giúp ngành xây dựng tăng tính minh bạch và giảm lượng khí thải. ECG ra mắt dưới dạng bản beta công khai vào tháng 11 năm 2019. Nền tảng truy cập miễn phí này tiết lộ carbon thể hiện trong vật liệu. Các kiến trúc sư, các kỹ sư và nhà thầu có thể đưa ra các lựa chọn sáng suốt, chọn vật liệu có tác động thấp nhất đến khí hậu. Lấy dữ liệu carbon từ Environment Product Declaration và được bên thứ ba xác minh, công cụ ECG so sánh cường độ carbon của các vật liệu có sẵn, đáp ứng các thông số kỹ thuật cần thiết, cho phép thay thế nhanh chóng và giảm thiểu ảnh hưởng các tác động đến khí hậu. ECG cho phép người dùng Autodesk Revit xuất các mô hình BIM từ BIM 360 trực tiếp sang ECG được lưu trữ tại Building Transparency.R để tiến hành các phân tích. Ứng dụng này cũng tương thích với Autodesk Build và BIM 360 Docs. Để tìm hiểu thêm các thông tin này, bạn có thể truy cập vào đường link được chúng tôi đính kèm bên dưới phần mô tả nhé.
Vừa rồi là tất cả những tin tức có trong số phát sóng lần này. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo. Chào tạm biệt.